Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Gina kể chuyện, nơi những câu chuyện đêm khuya đưa bạn vào thế giới của tình yêu, phản bội và những bí mật không ai ngờ tới. Tiêu Thập Nguyệt, một cô gái yêu say đắm suốt 7 năm, chỉ để nhận lại một câu nói lạnh lùng, chúng ta chỉ là bạn bè bình thường. Nhưng đằng sau nụ cười hoàn hảo của người đàn ông cô từng tin tưởng là một bí mật đen tối, một sự phản bội không thể tha thứ. Liệu Thập Nguyệt sẽ gục ngã hay đứng dậy, lật ngược thế cờ, khiến kẻ phản bội phải trả giá? Và sự thật phía sau tất cả là gì? Hãy cùng Gina khám phá phía sau sự thật, câu chuyện ngôn tình nữ cường trả thù đầy drama ngay bây giờ. Đừng quên thả tim và subscribe để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé. Chương 1, lời nói dối trong phòng bệnh. Ánh sáng trắng toát của bệnh viện làm mắt tôi nhức nhối. Tôi nằm trên giường bệnh, cơ thể mệt mỏi nhưng trái tim còn đau hơn. Mùi thuốc sát trùng phảng phất, hòa lẫn với tiếng máy móc kêu đều đều, như nhắc nhở tôi rằng mình đang ở một nơi xa lạ. Trước mặt tôi là Tần Tranh, người đàn ông tôi đã yêu suốt 7 năm. Anh ngồi trên chiếc ghế cạnh giường, dáng vẻ thẳng tắp, khuôn mặt tuấn tú nhưng lạnh lùng. Đôi mắt anh không nhìn tôi, mà lướt qua, như thể tôi chỉ là một người qua đường chẳng đáng bận tâm. 7 năm, một quãng thời gian đủ dài để tôi nghĩ rằng mình hiểu anh hơn bất kỳ ai. Nhưng giờ đây, nhìn anh ngồi đó, tôi bỗng thấy xa lạ. Tôi khẽ nhúc nhích, cố gắng ngồi dậy, nhưng cơn đau ở đầu khiến tôi khựng lại. Bác sĩ nói tôi bị mất trí nhớ tạm thời sau một vụ va chạm nhỏ, nhưng không nghiêm trọng, tôi sẽ sớm hồi phục. Tôi không thực sự mất trí nhớ, nhưng một ý nghĩ nghịch ngợm chợt lóe lên. Tôi muốn thử anh, muốn biết trong lòng anh, tôi còn giá trị bao nhiêu. Tôi nhìn Tần Tranh, khóe môi cong lên một nụ cười yếu ớt. Anh là ai? Tôi hỏi, giọng đùa cợt, như thể thật sự không nhớ gì. Tần Tranh khựng lại, đôi tay đang lướt trên điện thoại của anh dừng hẳn. Anh ngẩng lên, ánh mắt thoáng chút ngạc nhiên, nhưng ngay sau đó, vẻ mặt anh trở lại bình thản. Anh nhìn tôi, giọng đều đều, không chút cảm xúc, chúng ta chỉ là bạn bè bình thường. Câu nói ấy như một nhát dao, sắc lạnh và bất ngờ, đâm thẳng vào tim tôi. Tôi mở to mắt, hơi thở nghẹn lại. Tôi đã nghĩ anh sẽ cười, sẽ trách tôi nghịch ngợm, hay ít nhất sẽ lo lắng hỏi lại xem tôi có ổn không. Nhưng không, anh chỉ ngồi đó, gương mặt không một gợn sóng, như thể vừa nói một sự thật hiển nhiên. Bạn bè bình thường. 4 chữ ấy vang vọng trong đầu tôi, mang theo sự xa cách lạnh lùng mà tôi chưa từng thấy ở anh. Tôi muốn hét lên rằng mình chỉ đùa, rằng tôi vẫn nhớ anh, nhớ từng khoảnh khắc chúng tôi đã có. Nhưng lời nói mắc kẹt trong cổ họng, không thể thốt ra. Đôi mắt tôi nhìn anh, thất thần, cố tìm một chút ấm áp quen thuộc trong ánh mắt anh, nhưng không có. Chỉ có sự thờ ơ, như thể tôi chẳng còn là người anh từng ôm chặt trong những ngày mưa, từng hứa sẽ cho tôi cả thế giới. Trong khoảnh khắc ấy, tôi tự hỏi, nếu không phải bác sĩ gọi anh đến, liệu anh có buồn ghé thăm tôi? Liệu anh có ngồi đây, dù chỉ là để giữ vẻ ngoài lịch sự? Trái tim tôi đau nhói, nhưng lòng tự trọng không cho phép tôi tra hỏi. Tôi mỉm cười, nụ cười gượng gạo, cố che giấu vết nứt trong lòng. Thật sao? Tôi nói, giọng nhẹ nhàng. Vậy làm phiền anh quá. Tần Tranh chỉ đáp bằng một tiếng khô khan, như thể sự hiện diện của tôi đang làm mất thời gian quý báu của anh. Anh cúi đầu, tiếp tục lướt điện thoại, ánh sáng từ màn hình hắt lên khuôn mặt anh, làm nổi bật đường nét sắc sảo nhưng lạnh lùng. Tôi nhìn anh, lòng dâng lên một cảm giác bất lực. Người đàn ông này, người từng nắm tay tôi đi qua những con đường ngập lá vàng ở khuôn viên đại học, giờ đây lại xa cách đến thế. Nếu cô đã tỉnh, tôi đi trước, anh đột nhiên nói, mắt vẫn không rời màn hình. Công ty còn nhiều việc. Anh đứng dậy, động tác dứt khoát, không một chút do dự. Tôi chưa kịp phản ứng, anh đã bước đến cửa. Đến ngưỡng cửa, như thể một chút lương tâm còn sót lại trỗi dậy, anh quay lại, thêm một câu, nghỉ ngơi cho tốt. Nụ cười trên mặt tôi giữ nguyên, cứng nhắc như một chiếc mặt nạ. Tôi gật đầu, không nói gì, cho đến khi cánh cửa phòng bệnh khép lại. Tiếng cạch khẽ vang lên, như đóng lại một chương trong cuộc đời tôi. Nụ cười trên môi tôi vụt tắt, gương mặt trở nên trống rỗng. Không ai biết rằng tôi và Tần Tranh từng yêu nhau say đắm. Chúng tôi gặp nhau ở đại học, khi cả hai còn trẻ, đầy nhiệt huyết và những giấc mơ lớn. Tần Tranh là chàng trai nổi bật trong khoa, luôn tự tin, luôn biết cách khiến mọi người chú ý. Tôi chỉ là một cô gái bình thường, nhưng anh nói rằng nụ cười của tôi là ánh sáng trong thế giới của anh. Những ngày ấy, chúng tôi cùng học nhóm, cùng chạy deadline, cùng đi dạo dưới những hàng cây xanh mướt. Anh từng nắm tay tôi, hứa rằng dù tương lai có thế nào, anh sẽ luôn ở bên tôi. Sau khi tốt nghiệp, chúng tôi đến Thượng Hải, gia nhập những công ty hàng đầu. Công việc khắc nghiệt, áp lực đè nặng, nhưng chúng tôi vẫn có nhau. Vì tình yêu công sở dễ bị dị nghị, chúng tôi quyết định giữ bí mật mối quan hệ. Chỉ có hai chúng tôi biết, trong những đêm dài làm việc, những tin nhắn yêu thương vụng trộm, chúng tôi đã trao nhau bao nhiêu chân thành. 4 năm sau, cả hai đều thăng chức giám đốc, quản lý các phòng ban đối thủ. Chúng tôi càng phải cẩn thận, giữ tình yêu trong bóng tối, nhưng tôi luôn tin rằng một ngày nào đó, chúng tôi sẽ công khai, sẽ cùng nhau xây dựng một tương lai. Tôi từng hỏi Tần Tranh, liệu chúng ta có nên công khai không? Công ty không cấm yêu đương, và tôi muốn thế giới biết anh là của tôi. Nhưng lần nào anh cũng lảng tránh, nói rằng chưa phải lúc, rằng chúng tôi cần tập trung cho sự nghiệp. Tôi gật đầu, tin anh, dù trong lòng thoáng chút bất an. Giờ đây, nằm trong căn phòng bệnh lạnh lẽo này,
tôi nhận ra mình đã ngây thơ đến mức nào. Bác sĩ nói rằng tình trạng mất trí nhớ của tôi chỉ là tạm thời, không đáng lo. Nhưng Tần Tranh không biết điều đó. Anh thản nhiên nói chúng tôi chỉ là bạn, như thể không sợ tôi nhớ lại, không sợ tôi chất vấn. Câu nói ấy không chỉ là lời nói dối, mà còn là dấu chấm hết cho niềm tin cuối cùng của tôi. Có lẽ, trong lòng anh, tôi đã không còn quan trọng. Có lẽ, anh đã muốn rời xa tôi từ lâu. Ngày xuất viện, tôi ngồi trên băng ghế dài ở hành lang bệnh viện, lòng nặng trĩu. Một bó hoa hồng cappuccino được gửi đến, loài hoa tôi yêu nhất, với những cánh hoa mềm mại, thơm ngát. Tôi ôm bó hoa, trái tim nhen nhóm một tia hy vọng. Có phải Tần Tranh gửi? Có phải anh vẫn còn chút quan tâm đến tôi? Tôi cầm điện thoại, hít một hơi sâu, gọi cho anh. Tần Tranh, tôi nói, giọng nhẹ nhàng, hôm nay em xuất viện, anh có thời gian đến đón em không? Đầu dây bên kia im lặng, tôi nghe thấy tiếng anh thở khẽ, như thể đang cân nhắc. Rồi anh đáp, giọng lạnh tanh, xin lỗi, Thập Nguyệt, anh rất bận, anh sẽ gọi xe cho em, được chứ? Trái tim tôi như rơi xuống vực. Anh bận gì? Tôi hỏi, giọng bình tĩnh nhưng sắc bén. Tôi biết rõ, dự án của chúng tôi vừa kết thúc, đây là thời gian rảnh rỗi nhất. Vậy mà anh nói bận. Anh không trả lời. Sự im lặng của anh là câu trả lời rõ ràng nhất. Tôi cúp máy, tay siết chặt bó hoa. Rồi tôi đứng dậy, bước đến thùng rác gần đó, ném bó hoa đi không chút do dự. Những cánh hoa hồng rơi lả tả, như tình yêu của tôi, tan vỡ không thể cứu vãn. Cô không thích hoa này sao? Một giọng nói vang lên phía sau. Tôi quay lại, thấy một người đàn ông lạ mặt, dáng vẻ lịch sự, ánh mắt áy náy. Anh ta chỉ vào thùng rác, giải thích, xin lỗi, hôm trước tài xế của tôi không cẩn thận đụng phải cô. Tôi đã đưa cô đến bệnh viện và liên lạc với người liên hệ khẩn cấp của cô. Nhưng vì có việc gấp, tôi phải rời đi. Bó hoa này là quà xuất viện và viện phí của cô tôi đã thanh toán. Nếu cô có yêu cầu gì khác, cứ nói với tôi. Tôi bật cười, hóa ra bó hoa không phải của Tần Tranh. Tôi nhìn người đàn ông, đáp lịch sự, cảm ơn anh, nhưng tôi ổn. Tôi chỉ nhầm tưởng đó là hoa của người khác. Người đàn ông gật đầu, rời đi. Tôi đứng đó, nhìn hành lang bệnh viện vắng lặng, lòng thầm nhủ, Tiêu Thập Nguyệt, từ hôm nay, mày phải mạnh mẽ hơn. Tần Tranh không xứng với tình yêu của mày, và mày sẽ không để anh ta làm tổn thương mày thêm lần nữa. Chương 2, dấu hiệu phản bội. Tôi ngồi trong taxi, ánh đèn đường Thượng Hải lướt qua cửa sổ, mờ ảo như những mảnh ký ức đang tan biến. Bó hoa hồng cappuccino giờ nằm trong thùng rác bệnh viện, cùng với chút hy vọng cuối cùng tôi dành cho Tần Tranh. Câu nói chúng ta chỉ là bạn bè bình thường của anh vẫn vang vọng trong đầu, sắc nhọn như lưỡi dao. Tôi tự hỏi, từ bao giờ người đàn ông từng hứa cho tôi cả thế giới lại trở nên xa lạ đến vậy? Trở về căn hộ, tôi đứng trước cửa, tay chạm vào tay nắm lạnh lẽo. Đây là nơi chúng tôi từng chia sẻ biết bao kỷ niệm, những đêm thức khuya làm việc, những bữa cơm đơn sơ nhưng đầy tiếng cười. Những lần anh nắm tay tôi, nói rằng chỉ cần có tôi, anh không sợ bất cứ thử thách nào. Nhưng giờ đây, căn hộ này chỉ còn lại sự trống rỗng. Tôi hít một hơi sâu, đẩy cửa bước vào, quyết tâm không để nỗi đau đánh gục mình. Tôi chưa bao giờ là người yếu đuối. Tiêu Thập Nguyệt, cái tên mẹ đặt cho tôi, mang ý nghĩa ánh trăng rằm tháng 10, dịu dàng nhưng kiên cường. Tôi đã đi qua những ngày khó khăn nhất bên Tần Tranh, từ khi cả hai chỉ là những sinh viên nghèo đến khi trở thành giám đốc tại Thượng Hải. Tôi tin rằng tình yêu của chúng tôi đủ mạnh để vượt qua mọi thử thách. Nhưng giờ, tôi nhận ra, người thay đổi không phải thời gian, mà là chính anh. Mọi chuyện bắt đầu từ khi Lý Khanh Khanh xuất hiện. Cô ta là thực tập sinh mới trong bộ phận của Tần Tranh, xinh đẹp, trẻ trung, với nụ cười rạng rỡ như ánh nắng. Nhân viên phòng nhân sự thì thầm rằng cô ta là con gái của một gia đình giàu có, và cái tên Lý Khanh Khanh nghe hao hao giống chủ tịch Lý Viễn. Tôi không để tâm đến tin đồn, nhưng giác quan của một người phụ nữ nhạy bén hơn cả radar. Tôi cảm nhận được sự thay đổi trong Tần Tranh, dù anh cố che giấu. Một buổi tối, tôi mở tài khoản nhạc chung của chúng tôi, một thói quen từ thời đại học, khi cả hai cùng nghe những bản tình ca và chia sẻ cảm xúc qua âm nhạc. Tài khoản này từng là nơi lưu giữ những kỷ niệm đẹp nhất của chúng tôi. Anh đã tạo một danh sách nhạc mang tên Thập Nguyệt, với những bài hát anh chọn vì tôi, những bản ballad nhẹ nhàng tôi yêu thích, những bài hát anh nghe khi nhớ tôi trong những kỳ nghỉ xa nhau, và cả những ca khúc chúng tôi cùng hát trong những buổi hẹn hò. Nhưng khi tôi lướt qua danh sách, trái tim tôi như ngừng đập. Danh sách Thập Nguyệt đã biến mất. Thay vào đó, lịch sử nghe nhạc của anh đầy những bài pop Hàn Quốc thời thượng, thể loại anh từng chê là xến sẩm, không hợp gu. Tôi lướt xuống, tim đập mạnh. Những bài hát này, tôi từng thấy Lý Khanh Khanh chia sẻ trên WeChat. Tôi cố tự an ủi, có lẽ anh chỉ đang nghiên cứu thị hiếu giới trẻ cho công việc marketing. Nhưng sâu trong lòng, tôi biết mình đang tự lừa dối. Tôi mở WeChat, lướt qua vòng bạn bè của Tần Tranh. Một bài đăng mới khiến tôi khựng lại. Đó là ảnh chụp nhóm của phòng ban anh, trong đó Lý Khanh Khanh đứng ngay cạnh anh, giơ tay chữ V, nụ cười rạng rỡ như ngôi sao. Tần Tranh đứng bên, khóe môi cong lên, ánh mắt dịu dàng nhìn cô ta. Caption bài đăng là biết người biết ta. Tôi bấm vào trang của Lý Khanh Khanh, thấy bài đăng tương tự với caption trăm trận trăm thắng. Điều khiến tôi lạnh người là chữ ký WeChat của cả hai đều giống nhau, như một sự ăn ý mà chỉ họ hiểu. Trước đây, chữ ký WeChat của Tần Tranh là một câu thơ anh viết cho tôi, dương bùm hái hoa đá, chèo thuyền nhặt trăng biển.
Anh nói, câu thơ này nhắc anh về tôi, về Thập Nguyệt, ánh trăng sáng trong đêm đen. Nhưng giờ, câu thơ ấy đã bị thay thế. Tôi nhìn màn hình, tay siết chặt điện thoại, cảm giác như trái tim bị bóp nghẹt. Tôi gọi cho Tần Tranh, muốn hỏi anh đang làm gì, muốn nghe giọng anh để xua tan nỗi bất an. Nhưng anh không nghe máy. Tôi nhắn tin, anh đang bận gì vậy? Tin nhắn gửi đi, nhưng không có hồi âm. Tôi lướt lại vòng bạn bè, thấy anh bình luận dưới bài đăng của Lý Khanh Khanh, ăn nhanh đi, cẩn thận dạ dày. Câu nói ấy như một nhát dao nữa, đâm vào trái tim vốn đã rạn nứt của tôi. Tôi ôm bụng, cảm nhận cơn đau âm ỉ. Tôi chưa ăn gì cả ngày, nhưng Tần Tranh không biết, cũng không quan tâm. Anh lo cho Lý Khanh Khanh, lo cô ta đau dạ dày, còn tôi, người từng là cả thế giới của anh, giờ chỉ là cái bóng mờ nhạt. Tôi tắt điện thoại, nằm xuống sofa, để bóng tối bao trùm mình. Nhưng tôi không khóc. Tôi tự nhủ, Tiêu Thập Nguyệt, mày không được yếu đuối. Nếu Tần Tranh đã thay đổi, mày phải tìm ra sự thật. Những ngày sau, tôi để ý hơn đến Tần Tranh. Anh giải thích rằng anh quan tâm Lý Khanh Khanh vì công việc, vì không thể làm mất lòng cô ấy. Anh nói cô ta trẻ con, không phải mẫu người anh thích, và bảo tôi suy nghĩ quá nhiều. Tôi gật đầu, mỉm cười, nhưng trong lòng, tôi không còn tin anh nữa. Tôi nhớ lần anh từng nói, khi chúng tôi mới yêu nhau, Thập Nguyệt, em là người duy nhất anh muốn ở bên, mãi mãi. Lời hứa ấy giờ đây chỉ như gió cát bụi, tan biến trong gió. Tôi không chất vấn anh, không phải vì tôi yếu đuối, mà vì tôi cần chứng cứ. Tôi không muốn trở thành người phụ nữ ghen tuông, tra hỏi vô cớ. Nhưng mỗi dấu hiệu nhỏ, từ danh sách nhạc bị xóa, chữ ký WeChat thay đổi, đến cách anh né tránh tôi, đều như những mảnh ghép, dần hé lộ một bức tranh đau lòng. Tần Tranh không còn là người đàn ông tôi từng yêu. Anh đã thay lòng, và Lý Khanh Khanh là lý do. Tôi đứng dậy, bước ra khỏi bệnh viện, ánh nắng ấm áp nhưng không chạm được đến trái tim tôi. Tôi nhớ lại những ngày đầu yêu nhau, khi Tần Tranh từng chạy đến bệnh viện lúc nửa đêm vì tôi đau dạ dày. Anh ngồi bên giường, mắt đỏ hoe, trách tôi không gọi cấp cứu trước. Thập Nguyệt, em là người quan trọng nhất với anh nói khi ấy, giọng run run. Nhưng giờ, anh thậm chí không buồn đón tôi xuất viện. Tôi nhìn ra con đường tấp nập của Thượng Hải, lòng thầm nhủ, Tiêu Thập Nguyệt, mày không cần anh ta nữa. Nếu Tần Tranh đã chọn rời xa, tôi sẽ không níu kéo. Nhưng tôi sẽ không để anh ta làm tổn thương tôi thêm lần nữa. Chương 3, cuộc chia tay bình thản. Căn hộ im lặng như tờ, chỉ có tiếng kim đồng hồ tích tắc trên tường. Tôi đứng trước cửa, ánh đèn vàng nhạt từ phòng khách hắt lên khuôn mặt, nhưng không xua tan được cái lạnh trong lòng. Sau cuộc gọi cuối cùng ở bệnh viện, tôi đã quyết định tôi sẽ không để Tần Tranh tiếp tục làm tổn thương mình. 7 năm yêu nhau, tôi từng nghĩ anh là cả bầu trời, nhưng giờ tôi nhận ra bầu trời ấy đã sụp đổ và tôi phải tự mình đứng dậy. Tôi đẩy cửa bước vào, đôi giày cao gót gõ nhẹ nhẹ trên sàn gỗ. Tần Tranh ngồi trên sofa, ánh sáng từ điện thoại hắt lên khuôn mặt anh, làm nổi bật nụ cười dịu dàng mà tôi đã lâu không được thấy. Anh đang nhắn tin cho ai đó, ngón tay lướt nhanh trên màn hình, khóe môi cong lên như thể đang chìm trong một thế giới mà tôi không còn thuộc về. Tiếng cửa khép lại khiến anh giật mình. Anh vội khóa màn hình, ngẩng lên nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút bối rối. Thập Nguyệt, em xuất viện rồi à? Anh hỏi, giọng cố giữ vẻ tự nhiên. Tôi mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không chạm đến mắt. Tôi nhìn anh, người đàn ông từng nắm tay tôi qua những ngày giông bão, giờ đây lại xa cách như một người lạ. Tần Tranh, tôi nói, giọng bình thản, chúng ta nói chuyện đi. Anh khựng lại, ánh mắt dò xét tôi, như thể đang cố đoán xem tôi sẽ nói gì. Tôi bước đến ghế đối diện, ngồi xuống, đôi tay đan chặt trên đùi. Tôi không muốn kéo dài khoảnh khắc này, không muốn để cảm xúc lấn át lý trí. 7 năm, tôi đã dành cho anh tất cả tình yêu và niềm tin, nhưng đổi lại là những dấu hiệu phản bội, danh sách nhạc bị xóa, chữ ký WeChat thay đổi và câu nói lạnh lùng bạn bè bình thường trong phòng bệnh. Tôi không cần thêm chứng cứ. Trái tim tôi đã có câu trả lời. Chúng ta chia tay đi, tôi nói, giọng đều đều, như thể đang bàn một việc công việc. Không có nước mắt, không có tranh cãi. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, chờ đợi phản ứng. Tần Tranh im lặng, đôi mắt anh thoáng chút ngạc nhiên, nhưng không có đau buồn, không có níu kéo. Anh cúi đầu, tay xoa nhẹ thái dương, như thể đang cân nhắc điều gì. Một lúc sau, anh ngẩng lên, giọng khẽ, xin lỗi, Thập Nguyệt. Lời xin lỗi ấy nhẹ như gió, không mang theo chút chân thành. Tôi không nhận, cũng không hỏi vì sao. Tôi chỉ nhìn anh, lòng tự hỏi, anh xin lỗi vì đã phản bội tôi, hay vì bị tôi phát hiện. Nhưng câu hỏi ấy không còn quan trọng. Tôi đã mệt mỏi với việc tìm kiếm sự thật từ một người không còn yêu mình. Tôi đứng dậy, bước đến bàn ăn, lấy ra một tờ giấy và bút. Chúng ta cần sắp xếp vài việc, tôi nói, giọng vẫn bình tĩnh. Anh sẽ chuyển ra trong tuần này. Những thứ chung, anh muốn lấy gì thì cứ lấy. Sau đó, chúng ta không liên lạc nữa. Tần Tranh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút bối rối. Thập Nguyệt, anh nói, giọng thấp xuống, hình như em không hề buồn. Câu nói ấy khiến tôi khựng lại. Tôi quay lại, nhìn anh, ánh mắt lạnh lùng nhưng kiên định. Tần Tranh, anh nhầm rồi, tôi đáp. Tôi đã buồn, nhưng tôi chọn không để anh thấy. Tôi không cần anh thương hại, cũng không cần anh tự mãn vì nghĩ rằng tôi không thể sống thiếu anh. Tôi không nói với anh rằng nỗi đau của tôi đã bắt đầu từ những tin nhắn anh không trả lời,
từ ánh mắt dịu dàng anh dành cho Lý Khanh Khanh, từ cách anh gạt tôi ra khỏi thế giới của mình. Tôi đã đau, đã tổn thương, nhưng tôi không để anh thấy nước mắt. Tiêu Thập Nguyệt không phải người phụ nữ yếu đuối, khóc lóc cầu xin tình yêu. Tôi chọn cách đứng thẳng, đối mặt với sự thật và cắt bỏ những gì không còn thuộc về mình. Tần Tranh im lặng, ánh mắt anh phức tạp, như thể đang đấu tranh giữa hối hận và nhẹ nhõm. Tôi không quan tâm anh nghĩ gì. Tôi ôm lấy tờ giấy, tôi viết nhanh vài dòng về việc phân chia tài sản chung. Căn hộ này đứng tên tôi, nên anh không cần lo về chuyện đó, tôi nói, giọng đều đều. Còn lại, nếu anh muốn lấy tivi hay đồ dùng gì, cứ nói, tôi không muốn tranh cãi. Tần Tranh nhìn tờ giấy, rồi nhìn tôi. Thập Nguyệt, anh nói, giọng khẽ, em không cần làm thế. Chúng ta có thể nói chuyện bình tĩnh hơn. Bình tĩnh? Tôi bật cười, nụ cười chua chát. Tần Tranh, anh nghĩ tôi chưa đủ bình tĩnh sao? Tôi không khóc, không gào thét, không trách móc. Tôi đang cho anh một lối thoát dễ dàng. Anh còn muốn gì nữa? Anh không trả lời. Tôi đẩy tờ giấy về phía anh, đứng dậy. Anh có 3 ngày để chuyển đi. Nếu cần người giúp dọn đồ, tôi sẽ gọi dịch vụ. Sau đó, chúng ta không còn gì để nói. Tần Tranh cầm tờ giấy, tay anh khẽ run, nhưng anh không nói gì. Tôi quay lưng, bước về phòng ngủ, đóng cửa lại. Tiếng cửa khép lại như một dấu chấm cho 7 năm yêu nhau. Tôi ngồi xuống giường, đôi tay ôm lấy đầu gối, nhưng tôi không khóc. Trái tim tôi đau, nhưng tôi biết đây là lựa chọn đúng đắn. Tần Tranh không còn là người đàn ông tôi từng yêu. Anh đã chọn một con đường khác và tôi sẽ không níu kéo. 3 ngày sau, Tần Tranh chuyển đi. Anh mang theo vài vali quần áo, chiếc tivi và một số đồ dùng cá nhân. Khi anh đứng ở cửa, vali bên cạnh, anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút tiếc nuối. Thập Nguyệt, anh nói, chúng ta có thể làm bạn không? Tôi nhìn anh, ánh mắt lạnh lùng. Tần Tranh, tôi đáp, bạn là những người tôn trọng nhau. Anh đã không làm được điều đó. Chúng ta không thể quay lại, dù là bạn. Anh cúi đầu, không nói gì thêm. Khi cánh cửa đóng lại sau lưng anh, tôi đứng đó, cảm giác như một tảng đá lớn được nhấc khỏi ngực. Tôi bước đến cửa sổ, nhìn xuống con đường tấp nập của Thượng Hải. Tần Tranh đã ra đi, mang theo những kỷ niệm và cả những vết thương anh để lại. Nhưng tôi sẽ không gục ngã. Tôi mở laptop, kiểm tra email công việc. Một thông báo từ công ty nhắc về buổi tiệc chia tay An Bách, trưởng phòng sắp chuyển đến chi nhánh Nam Kinh. Tôi biết, sau khi An Bách đi, vị trí tổng giám đốc sẽ là cuộc chiến giữa tôi và Tần Tranh. Chúng tôi đều là giám đốc xuất sắc, ngang tài ngang sức. Nhưng giờ, khi tình yêu đã tan vỡ, tôi không chỉ đấu với anh vì sự nghiệp, mà còn vì lòng tự trọng của chính mình. Tôi đóng laptop, đứng dậy, nhìn mình trong gương. Gương mặt tôi vẫn xinh đẹp, nhưng đôi mắt sắc sảo hơn, kiên định hơn. Tần Tranh, anh đã chọn Lý Khanh Khanh và tham vọng của mình. Nhưng anh không biết, tôi không phải người dễ bị đánh bại. Cuộc chơi này, tôi sẽ chiến thắng, không phải vì anh, mà vì chính tôi. Tôi cầm điện thoại, nhắn tin cho Bella, cô trợ lý thân thiết, chuẩn bị hồ sơ dự án mới. Tuần sau, chúng ta sẽ làm cả công ty ngỡ ngàng. Bella trả lời ngay, chị Thập Nguyệt, em luôn đứng sau chị. Đỉnh lắm. Tôi mỉm cười, cất điện thoại. Tần Tranh, anh đã mở đầu trò chơi này, nhưng tôi sẽ là người kết thúc nó. Chương 4, thế cờ trong công sở. Ánh nắng đầu tuần chiếu qua cửa sổ văn phòng, phủ lên bàn làm việc của tôi một lớp vàng nhạt. Tôi ngồi trước màn hình máy tính, tay lướt nhanh trên bàn phím, kiểm tra báo cáo dự án mới. Sau khi Tần Tranh rời đi, căn hộ trống trải hơn, nhưng trái tim tôi lại nhẹ nhõm. Cuộc chia tay bình thản ấy không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một Tiêu Thập Nguyệt mạnh mẽ hơn. Tôi đã cắt bỏ những gì không còn thuộc về mình, và giờ tôi sẽ lấy lại những gì tôi xứng đáng, bắt đầu từ công ty này. Công ty đang xôn xao vì tin đồn về Tần Tranh và Lý Khanh Khanh. Những ánh mắt tò mò, những lời thì thầm sau lưng không thể qua mắt tôi. Bella, cô trợ lý thân thiết, bước vào văn phòng, trên tay cầm một cốc cà phê nóng. Chị Thập Nguyệt, chị ổn chứ? Cô hỏi, ánh mắt lo lắng. Mấy ngày nay, mọi người bàn tán nhiều lắm. Họ nói Tần Tranh với Lý Khanh Khanh. Thân thiết quá mức. Tôi mỉm cười, nhận cốc cà phê từ tay Bella. Chị ổn, tôi đáp, giọng nhẹ nhàng nhưng kiên định. Cứ để họ nói. Điều quan trọng là chúng ta làm tốt việc của mình. Bella gật đầu, nhưng ánh mắt cô vẫn đầy bất bình. Chị, em thấy họ ôm nhau trong phòng trà nước tuần trước, cô nói, giọng hạ thấp. Lý Khanh Khanh còn vênh váo, như thể cả công ty này là của cô ta. Chị không thấy tức sao? Tôi nhấp một ngụm cà phê, hương thơm dịu nhẹ lan tỏa. Tức? Tôi bật cười khẽ. Bella, tức giận không giải quyết được gì. Nếu muốn thắng, phải giữ đầu óc tỉnh táo. Tôi nhìn cô, ánh mắt sắc sảo. Chuẩn bị số liệu cho dự án Hồng Kông. Chúng ta sẽ khiến cả công ty thấy ai mới là người dẫn đầu. Bella gật đầu, nụ cười rạng rỡ. Chị Thập Nguyệt, em biết chị đỉnh mà. Em đi làm ngay đây. Cô rời khỏi văn phòng, để lại tôi với những suy nghĩ của riêng mình. Tần Tranh và Lý Khanh Khanh có thể nghĩ họ đang chiếm thế thượng phong, nhưng họ không biết tôi chưa bao giờ là người dễ bị đánh bại. Cuộc chiến này, tôi sẽ chơi đến cùng. Buổi chiều, tôi đang xem lại hợp đồng thì tiếng gõ cửa vang lên. Tôi ngẩng đầu, thấy Tần Tranh đứng đó, dáng vẻ cao lớn, ánh mắt ung dung. Anh bước vào, đóng cửa lại,
rồi đứng trước bàn làm việc của tôi. Thập Nguyệt, anh nói, giọng trầm, chúng ta nói chuyện được không? Tôi nhìn anh, ánh mắt bình thản. Người đàn ông từng là cả thế giới của tôi giờ đây chỉ như một đối thủ trên bàn cờ. Nói gì? Tôi hỏi, giọng đều đều. Chuyện cá nhân, chúng ta đã kết thúc. Chuyện công việc, anh có thể gửi email. Tần Tranh khựng lại, như thể không ngờ tôi lạnh lùng đến vậy. Anh mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không che giấu được sự khó chịu. Thập Nguyệt, tôi chỉ muốn tốt cho em, anh nói, giọng như đang khuyên nhủ. Tháng sau, Albert đi Nam Kinh. Vị trí tổng giám đốc sẽ là cuộc chiến giữa hai chúng ta. Tôi biết em giỏi, nhưng nếu tôi là em, tôi sẽ tìm đường lui. Tôi nhướng mày, ánh mắt thoáng chút châm biếm. Đường lui. Tôi lặp lại, giọng nhẹ nhưng sắc bén. Tần Tranh, anh tự tin quá rồi. Anh nghĩ mình chắc chắn thắng, đúng không? Tần Tranh im lặng, nhưng ánh mắt anh nói lên tất cả. Anh tin rằng với Lý Khanh Khanh, người được đồn là con gái chủ tịch Lý Viễn, anh sẽ dễ dàng giành vị trí tổng giám đốc. Anh muốn tôi từ bỏ, muốn tôi rời đi để tránh bị anh đánh bại. Tôi nhìn anh, lòng dâng lên cảm giác xa lạ. Người đàn ông này từng hứa sẽ cùng tôi chinh phục Thượng Hải, giờ lại muốn đẩy tôi ra khỏi cuộc chơi. Tần Tranh, tôi nói, giọng lạnh lùng, anh muốn tôi nghỉ việc để anh thoải mái với Lý Khanh Khanh, đúng không? Nhưng anh quên một điều, tôi không bao giờ bỏ cuộc. Cuộc chiến này, chúng ta sẽ gặp nhau trên bàn cờ, và tôi sẽ cho anh thấy ai mới là người chiến thắng. Tần Tranh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút bất an, nhưng anh nhanh chóng lấy lại vẻ tự tin. Thập Nguyệt, tôi chỉ muốn tốt cho em, anh lặp lại, rồi quay lưng rời đi. Khi cánh cửa khép lại, tôi mỉm cười, nhưng nụ cười ấy không có chút ấm áp. Tần Tranh, anh đã đánh giá thấp tôi, và đó sẽ là sai lầm lớn nhất của anh. Vài ngày sau, tôi đang đứng trong phòng trà nước, xay cà phê cho buổi họp chiều. Hương cà phê thơm nồng lan tỏa, khiến tâm trạng tôi dễ chịu hơn. Đột nhiên, một giọng nói vang lên sau lưng. Tiêu Thập Nguyệt, giọng nói ấy ngọt ngào nhưng đầy ẩn ý, tôi muốn nói chuyện với cô. Tôi quay lại, thấy Lý Khanh Khanh đứng đó, đôi mắt lấp lánh kiêu ngạo. Cô ta mặc một chiếc váy trắng, mái tóc dài buông xõa, trông như một bông hoa nhỏ mong manh. Nhưng tôi biết, đằng sau vẻ ngoài ấy là một trái tim đầy toan tính. Tôi nghiêng người, nhường đường. Mời cô, tôi nói, giọng lịch sự. Nhưng Lý Khanh Khanh không đi. Cô ta đứng trước mặt tôi, ánh mắt đánh giá. Tôi biết chuyện của cô với A Tranh, cô ta nói, giọng đắc ý. Tôi thấy anh ấy tài giỏi, chững chạc, và ba tôi cũng rất quý anh ấy. Chúng tôi đang rất hạnh phúc. Nhưng Tiêu Thập Nguyệt, sự tồn tại của cô thật chướng mắt. Tôi khuyên cô tự nghỉ việc, đừng để mọi chuyện khó xử. Tôi nhìn cô ta, khóe môi cong lên một nụ cười nhạt. Chướng mắt, tôi lặp lại, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc bén. Cô Lý, cô chỉ là thực tập sinh trong bộ phận của Tần Tranh. Cô nghĩ mình có quyền gì để yêu cầu tôi nghỉ việc? Sắc mặt Lý Khanh Khanh thoáng tái đi, nhưng cô ta nhanh chóng lấy lại vẻ tự tin. Cô biết ba tôi là ai, cô ta nói, giọng hạ thấp. Tôi không muốn làm lớn chuyện, nhưng nếu cô không biết điều, đừng trách tôi. Tôi bật cười, tiếng cười vang lên trong căn phòng nhỏ. Cô Lý, tôi nói, giọng bình thản, nhân sự công ty có quy trình rõ ràng. Nếu muốn sa thải tôi, chỉ chủ tịch Lý Viễn mới có quyền. Cô nghĩ mình là ai? Một thực tập sinh hay con gái chủ tịch như lời đồn? Lý Khanh Khanh mở to mắt, như thể không ngờ tôi dám đáp trả. Cô ta há miệng, nhưng không tìm được lời nào để phản bác. Tôi cầm cốc cà phê, bước qua cô ta, nói thêm một câu, cô nên học cách kiềm chế. Ở công ty này, không phải ai cũng dễ bị dọa. Tôi rời đi, để lại Lý Khanh Khanh với khuôn mặt lúc xanh lúc trắng. Trở về văn phòng, tôi ngồi xuống, nhấp một ngụm cà phê. Hương vị đắng nhẹ khiến tôi tỉnh táo hơn. Tần Tranh và Lý Khanh Khanh nghĩ rằng họ có thể đe dọa tôi, nhưng họ không biết tôi đã chuẩn bị cho trận chiến này từ lâu. Tôi mở laptop, kiểm tra email từ phòng nhân sự. Một thông báo về buổi tiệc chia tay Albert khiến tôi mỉm cười. Buổi tiệc ấy không chỉ để tiễn Albert, mà còn là sân khấu để tôi lật ngược thế cờ. Tôi nhắn tin cho Bella, sẵn sàng cho buổi tiệc chưa? Chúng ta sẽ khiến tất cả bất ngờ. Bella trả lời ngay, chị Thập Nguyệt, em đã sẵn sàng. Hãy cho họ thấy chị đỉnh thế nào. Chương 5, bí mật đằng sau nụ cười. Buổi tiệc chia tay Albert diễn ra trong một phòng riêng sang trọng, ánh đèn pha lê lấp lánh trên trần nhà, phản chiếu lên những ly rượu vàng đỏ. Các trưởng bộ phận tụ họp đông đủ, tiếng cười nói hòa lẫn với tiếng nhạc du dương. Tôi ngồi bên cạnh chị Lan, quản lý phòng tài chính, dáng vẻ thong dong, vừa ăn uống vừa trò chuyện khi cần. Nhưng ánh mắt tôi không ngừng quan sát, lặng lẽ ghi nhận từng chi tiết trong căn phòng. Ở ghế chủ tọa, chủ tịch Lý Viễn ngồi đó, dáng người cao lớn, ánh mắt sắc bén nhưng vẫn toát lên vẻ ôn hòa. Bên tay trái ông là Lý Khanh Khanh, diện một chiếc váy lụa trắng, nụ cười rạng rỡ như muốn thu hút mọi ánh nhìn. Kế bên cô ta là Tần Tranh, bộ vest tối màu càng làm nổi bật vẻ tuấn tú, chững chạc. Họ ngồi cạnh nhau, ánh mắt trao đổi đầy ý tứ, như một cặp đôi hoàn hảo. Những ánh mắt tò mò từ các đồng nghiệp lướt qua họ, rồi lặng lẽ nhìn nhau. Tin đồn về thân phận Lý Khanh Khanh, con gái chủ tịch, dường như đã được xác nhận. Tôi mỉm cười, nhấp một ngụm rượu vang, vị đắng nhẹ lan trên đầu lưỡi. Tần Tranh và Lý Khanh Khanh nghĩ họ đang nắm thế thượng phong, nhưng họ không biết tôi đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này từ lâu.
cuộc chiến công sở mà họ khởi đầu, hôm nay tôi sẽ lật ngược thế cờ. Buổi tiệc trôi qua trong không khí thân mật, mọi người tránh nhắc đến công việc, tập trung vào việc tiễn Albert, người sắp chuyển đến chi nhánh Nam Kinh. Albert đứng dậy, phát biểu vài lời cảm ơn, ánh mắt chân thành. Tôi vỗ tay cùng mọi người, nhưng tâm trí tôi đã hướng về phần tiếp theo của buổi tiệc, phần mà tôi biết sẽ thay đổi tất cả. Khi bữa ăn đã qua 3 vòng, Lý Viễn buông đũa, đứng dậy. Cả căn phòng lập tức im lặng, mọi ánh mắt đổ dồn về ông. Ông lau miệng bằng khăn lụa, giọng trầm ấm vang lên, ngoài việc tiễn Albert, hôm nay tôi còn một thông báo quan trọng muốn chia sẻ với mọi người. Tôi đặt ly rượu xuống, ngẩng đầu, ánh mắt bình thản nhưng sắc sảo. Khóe mắt tôi lướt qua Tần Tranh, thấy anh mỉm cười nhẹ, dáng vẻ tự tin, như thể đã đoán được điều sắp xảy ra. Lý Khanh Khanh bên cạnh anh cũng ngẩng cao đầu, ánh mắt lấp lánh kiêu ngạo. Họ nghĩ khoảnh khắc này thuộc về họ. Tôi mỉm cười trong lòng, chờ đợi. Lý Viễn nhìn quanh phòng, ánh mắt sáng như đuốc. Mọi người đều biết tôi có một cô con gái, ông nói, giọng đầy tự hào. Khi cô bé tốt nghiệp, tôi đã sắp xếp cho cô ấy vào công ty, bắt đầu từ vị trí thấp nhất. Cô ấy không muốn ai biết thân phận, chỉ muốn chứng minh năng lực bằng chính sức mình. Mấy năm nay, cô ấy làm việc chăm chỉ, được mọi người đánh giá cao. Tôi rất tự hào. Hôm nay, nhân dịp này, tôi muốn chính thức giới thiệu cô ấy. Ánh mắt ông dừng lại trên tôi, nụ cười ấm áp. Thập Nguyệt, ông gọi, giọng nhẹ nhàng, đến đây, đã đến lúc mọi người biết con là ai. Tiếng cốc nước trong tay Tần Tranh đổ nghiêng, vang lên một âm thanh sắc nhọn trong căn phòng im lặng. Tôi liếc qua, thấy anh vẫn giữ vẻ bình tĩnh, vội lấy khăn giấy lau bàn, động tác không chút hoảng loạn. Nhưng sắc mặt anh tái đi, ánh mắt thoáng chút hoang mang. Lý Khanh Khanh bên cạnh mở to mắt, bàn tay siết chặt ly rượu, như thể không tin vào tai mình. Tôi đặt khăn tay xuống, mỉm cười, đứng dậy. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, tôi bước về phía ghế chủ tọa, dáng vẻ ung dung, tự tin. Đến bên Lý Khanh Khanh, tôi dừng lại, nhìn cô ta, giọng lịch sự nhưng sắc bén, "Cô Lý, làm phiền nhường chỗ một chút." Cả căn phòng như nín thở. Lý Khanh Khanh cứng người, đôi môi mím chặt, nhưng cô ta không dám phản kháng. Cô ta đứng dậy, nhường ghế, ánh mắt đầy uất ức. Tôi ngồi xuống bên cạnh Lý Viễn, mỉm cười, ánh mắt quét qua căn phòng. Không ai dám lên tiếng, nhưng tôi cảm nhận được những ánh nhìn ngưỡng mộ, kinh ngạc và cả sự tò mò. Lý Viễn đặt tay lên vai tôi, giọng trầm ấm, "Tiêu Thập Nguyệt, con gái tôi, đã chứng minh năng lực qua từng dự án, từng thành tích. Tôi tin rằng, với tài năng và sự nỗ lực, cô ấy sẽ đưa công ty lên một tầm cao mới." Tôi gật đầu, mỉm cười đáp lại, "Cảm ơn ba, và cảm ơn mọi người đã luôn hỗ trợ tôi." Tôi không nhìn Tần Tranh hay Lý Khanh Khanh, nhưng tôi biết, khoảnh khắc này, họ đã thua. Trò chơi họ khởi đầu, tôi đã kết thúc, và tôi là người chiến thắng. Buổi tiệc nhanh chóng tàn cuộc, nhưng tôi biết, câu chuyện này sẽ còn được bàn tán khắp công ty. Khi mọi người rời đi, Tần Tranh và Lý Khanh Khanh đến chào Lý Viễn. Tần Tranh cúi đầu, giọng trầm thấp, "Lý tổng, cô Tiêu, chúng tôi xin phép đi trước." Tôi không đáp, chỉ gật nhẹ. Lý Viễn nhìn Tần Tranh, ánh mắt sắc sảo dò xét, rồi lướt qua Lý Khanh Khanh. Ông mỉm cười, giọng hiền từ, "Được, đi đi." Nhưng tôi biết, đằng sau nụ cười ấy là sự thất vọng. Tần Tranh đã chọn sai phía, và ông không phải người dễ tha thứ. Khi căn phòng chỉ còn tôi và Lý Viễn, ông quay sang, ánh mắt dịu đi. "Thập Nguyệt," ông nói, giọng trầm, "chuyện giữa con và Tần Tranh là thế nào?" Tôi mỉm cười nhạt, nhìn thẳng vào mắt ông. "Ba đã thấy rồi đấy," tôi đáp. "Anh ta chọn Lý Khanh Khanh, con của người phụ nữ từng xen vào gia đình chúng ta. Nhưng ba yên tâm, tôi không cần anh ta nữa." Tôi ngừng lại, giọng hạ thấp, nhưng mỗi từ đều sắc bén. "Ba còn nhớ mẹ không? Người phụ nữ kiêu ngạo, đã cùng ba xây dựng công ty từ hai bàn tay trắng. Nhưng ba phản bội mẹ, để người phụ nữ kia và con gái cô ta bước vào cuộc sống của ba. Mẹ rời đi, mang theo tôi, và tôi mang họ mẹ, Tiêu Thập Nguyệt. Tôi không oán trách ba, nhưng tôi không tha thứ. Tôi vào công ty, không phải để xin ba bất cứ thứ gì, mà để lấy lại những gì thuộc về mẹ và tôi." Lý Viễn im lặng, ánh mắt ông thoáng chút đau đớn. "Thập Nguyệt," ông nói, giọng khàn đi, "ba có lỗi với con và mẹ con." Tôi không đáp, chỉ mỉm cười. Lời xin lỗi ấy đến quá muộn, nhưng tôi không cần nó. Tôi đứng dậy, chỉnh lại váy, ánh mắt kiên định. "Ba, con sẽ làm tốt phần của mình," tôi nói. "Công ty này, con sẽ dẫn dắt nó, không phải vì ba, mà vì mẹ, và vì chính con." Chương 6, hồi kết của tham vọng. Ánh nắng xuân dịu dàng len qua cửa sổ, chiếu lên bàn làm việc bằng gỗ sồi trong văn phòng mới của tôi. Từ tầng cao nhất của tòa nhà, tôi có thể nhìn thấy cả Thượng Hải, thành phố rực rỡ, tấp nập, nơi tôi đã chiến đấu và chiến thắng. Một tuần sau buổi tiệc chia tay Albert, tôi chính thức tiếp quản vị trí tổng giám đốc, trở thành người lãnh đạo trẻ nhất trong lịch sử công ty. Những ánh mắt ngưỡng mộ, những lời chúc mừng từ đồng nghiệp và cả sự im lặng ghen tị từ một vài người, tất cả đều là minh chứng rằng Tiêu Thập Nguyệt đã lấy lại những gì thuộc về mình. Buổi tiệc hôm ấy không chỉ là bước ngoặt cho sự nghiệp của tôi, mà còn là hồi chuông kết thúc cho tham vọng của Tần Tranh và Lý Khanh Khanh. Sau khi thân phận tôi được công khai, Tần Tranh lặng lẽ nộp đơn từ chức. Lý Khanh Khanh, người từng vinh váo tự nhận là con gái chủ tịch, không còn xuất hiện ở công ty.
Bella kể rằng cô ta bị đồng nghiệp xa lánh, những lời tâng bốc trước đây hóa thành ánh mắt dè bỉu. Tôi không quan tâm. Với tôi, họ đã trở thành quá khứ, không đáng để bận tâm. Tôi ngồi xuống ghế, mở laptop, chuẩn bị cho cuộc họp chiến lược đầu tiên dưới vai trò mới. Nhưng trước khi bắt đầu, một tin nhắn từ số lạ hiện lên màn hình. Thập Nguyệt, là anh. Chúng ta nói chuyện một chút được không? Tôi nhìn số điện thoại, nhận ra ngay đó là Tần Tranh. Anh ta đã đổi số, nhưng cách nhắn tin vẫn không thay đổi, ngắn gọn, tự tin, như thể tôi vẫn là cô gái sẵn sàng chờ đợi anh. Tôi mỉm cười nhạt, không trả lời. Nhưng vài phút sau, tiếng gõ cửa vang lên. Bella thò đầu vào, ánh mắt ngập ngừng. Chị Thập Nguyệt, anh Tần Tranh muốn gặp chị. Em bảo anh ấy cần hẹn trước, nhưng anh ấy cứ nằng nặc xin 5 phút thôi. Tôi gật đầu, giọng bình thản. Cho anh ta vào. Bella rời đi, và tôi đứng dậy, bước đến cửa sổ, nhìn xuống thành phố rực rỡ ánh đèn. Tôi biết Tần Tranh đến không phải để chúc mừng, mà để tìm cách cứu vãn những gì anh ta đã đánh mất. Nhưng anh ta không biết, với tôi, cánh cửa ấy đã đóng lại từ lâu. Tần Tranh bước vào, dáng vẻ vẫn tuấn tú, nhưng ánh mắt không còn sự tự tin kiêu ngạo như trước. Anh mặc một bộ vest giản dị, khác với vẻ hào nhoáng thường thấy. Thập Nguyệt, anh nói, giọng khẽ, cảm ơn em đã đồng ý gặp anh. Tôi quay lại, ánh mắt lạnh lùng nhưng lịch sự. Nói đi, anh muốn gì? Tôi hỏi, giọng đều đều, không để lộ chút cảm xúc. Tần Tranh mỉm cười, nụ cười mang chút hoài niệm. Chúng ta đứng đây, như hồi mới vào công ty, nhớ không? Anh nói, giọng trầm. Khi ấy, cả hai đều là nhân viên quèn, làm việc đến khuya, mơ về ngày đứng trên đỉnh Thượng Hải. Sao chúng ta lại thành thế này, Thập Nguyệt? Tôi nhìn anh, ánh mắt không dao động. Tần Tranh, tôi đáp, giọng sắc bén, đừng giả vờ hoài niệm. Anh biết rõ vì sao chúng ta thành thế này. Anh phản bội tôi, chọn Lý Khanh Khanh và tham vọng của mình. Tôi giấu thân phận vì tôi không còn tin anh. Anh muốn chúng ta làm lại từ đầu. Không thể. Anh cúi đầu, tay siết chặt, như thể đang đấu tranh với chính mình. Thập Nguyệt, anh nói, giọng khàn đi, anh sai rồi. Anh không ngờ em là con gái Lý Tổng. Nếu anh biết, anh sẽ không. Không làm gì. Tôi ngắt lời, ánh mắt lạnh như băng. Không nom is, không xóa danh sách nhạc của tôi, không bình luận trên WeChat của Lý Khanh Khanh. Tần Tranh, anh không cần biết tôi là ai, vì anh đã chọn sai phía từ đầu. Nếu tôi không phải con gái Lý Viễn, giờ tôi đã mất tất cả. Anh nợ tôi, và nợ đó, cả đời này anh không trả nổi. Tần Tranh tái mặt, ánh mắt thoáng chút đau đớn. Tôi biết anh đang tiếc nuối, nhưng sự tiếc nuối ấy đến quá muộn. Tôi bước đến bàn làm việc, nhìn đồng hồ, giọng khách sáo, tôi có cuộc họp trong 10 phút nữa. Anh nên đi rồi. Tần Tranh đứng đó, bóng lưng lảo đảo. Anh quay lại, nhìn tôi lần cuối, ánh mắt phức tạp. Thập Nguyệt, đừng hận anh nói, giọng gần như cầu xin. Tôi mỉm cười nhạt, ánh mắt kiên định. Hận anh? Tôi không có thời gian cho việc đó. Tôi mở cửa, ra hiệu cho anh rời đi. Khi cánh cửa khép lại, tôi trở về bàn làm việc, lòng nhẹ nhõm như chưa từng. Tần Tranh đã ra đi, mang theo những sai lầm và nỗi tiếc nuối muộn màng. Nhưng tôi chỉ nhìn về phía trước. Những tuần sau, công ty bước vào giai đoạn mới dưới sự lãnh đạo của tôi. Tôi đưa ra các chiến lược táo bạo, mở rộng thị trường quốc tế và nhận được sự ủng hộ từ ban giám đốc. Bella trở thành trợ lý chính của tôi, luôn tràn đầy năng lượng và sáng tạo. Chị Lan, quản lý phòng tài chính, thường ghé văn phòng, mang theo cà phê và những câu chuyện hài hước. Công ty không chỉ phát triển mà còn trở thành một nơi đầy cảm hứng, nơi mọi người được khuyến khích tỏa sáng. Về Lý Khanh Khanh, tôi nghe phong thanh rằng cô ta rời Thượng Hải, chuyển đến một thành phố nhỏ hơn. Một số đồng nghiệp cũ kể rằng cô ta bị lừa trong một mối quan hệ, mất cả tiền lẫn lòng tin. Tôi không bất ngờ, cũng không hả hê. Lý Khanh Khanh chưa bao giờ là đối thủ của tôi. Cô ta chỉ là một bài học, nhắc tôi rằng trong thế giới này chỉ có thực lực và sự kiên trì mới đứng vững. Một ngày xuân, tôi ngồi trong hoa viên sau nhà, nhấp tách trà xanh, nhìn những bông hoa anh đào nở rộ. Gió thổi nhẹ, mang theo hương thơm dịu dàng. Tôi nhớ lại những ngày tháng khó khăn, những đêm mất ngủ vì Tần Tranh, những giọt nước mắt lặng lẽ trong phòng bệnh và cả những lần tôi tự hỏi liệu mình có đủ mạnh mẽ để bước tiếp. Nhưng giờ, tất cả đã lùi xa, như những cánh hoa rơi, tan biến trong gió. Tôi đứng dậy, chỉnh lại áo khoác, ánh mắt hướng về phía chân trời. Thập Nguyệt của hôm nay không còn là cô gái ngây thơ, đặt niềm tin vào những lời hứa. Tôi là Tiêu Thập Nguyệt, người phụ nữ đã vượt qua đau khổ, lấy lại vị trí của mình và xây dựng một tương lai rực rỡ. Tần Tranh, Lý Khanh Khanh, những ký ức năm xưa, tất cả chỉ là một phần nhỏ trong hành trình của tôi. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, ánh trăng rằm mới. Một năm trôi qua kể từ ngày tôi đứng trên đỉnh cao của Thượng Hải, nắm trong tay vị trí tổng giám đốc và ánh mắt ngưỡng mộ của hàng trăm nhân viên. Thành phố này vẫn rực rỡ, vẫn tấp nập, nhưng tôi đã không còn là cô gái từng đau đớn vì những lời nói dối của Tần Tranh. Tôi đã học cách đứng vững, không chỉ trên đôi giày cao gót, mà còn trên những thử thách khắc nghiệt của cuộc sống. Hôm nay là một ngày đặc biệt. Công ty chuẩn bị ký hợp đồng với một tập đoàn quốc tế từ Singapore, một bước ngoặt đưa chúng tôi vươn xa hơn trên bản đồ kinh doanh toàn cầu. Tôi ngồi trong phòng họp, ánh sáng từ cửa sổ lớn chiếu lên bộ vest xanh navy, làm nổi bật dáng vẻ tự tin của tôi.
Trước mặt là đội ngũ nhân viên tinh anh và đối diện là đại diện đối tác, một người đàn ông trẻ tuổi, dáng vẻ lịch lãm, ánh mắt sắc sảo. Anh ta giới thiệu mình là Trình Dịch, giám đốc điều hành của tập đoàn đối tác. Cuộc họp diễn ra suôn sẻ, nhưng tôi để ý ánh mắt Trình Dịch. Anh ta không chỉ nhìn tôi như một đối tác, mà còn như một người đang cố tìm hiểu điều gì đó sâu hơn. Khi buổi họp kết thúc, anh ta đứng dậy, bắt tay tôi, nụ cười nhẹ nhàng. "Cô Tiêu," anh nói, giọng trầm ấm, "tôi nghe danh cô từ lâu. Hôm nay gặp, quả nhiên không làm tôi thất vọng." Tôi mỉm cười, đáp lại bằng sự chuyên nghiệp, "Cảm ơn anh Trình. Tôi mong hợp tác này sẽ mang lại lợi ích cho cả hai bên." Nhưng trong ánh mắt anh ta, tôi thấy một tia sáng khác, như thể anh ta muốn nói nhiều hơn những lời xã giao. Sau cuộc họp, Bella bước vào văn phòng, ánh mắt lấp lánh tinh nghịch. "Chị Thập Nguyệt, anh Trình Dịch này không tầm thường đâu," cô nói, giọng đầy phấn khích. "Em tra rồi, anh ấy là thiên tài kinh doanh, mới 30 tuổi đã đưa tập đoàn của gia đình lên top châu Á. Quan trọng hơn, anh ấy độc thân." Tôi bật cười, lắc đầu. "Bella, em lại nghĩ linh tinh rồi. Chị chỉ quan tâm đến hợp đồng, không phải đời tư của anh ấy." Nhưng Bella không chịu, cô nháy mắt, nói thêm, "Chị, em thấy ánh mắt anh ấy nhìn chị không giống đối tác đâu. Chị thử mở lòng xem, biết đâu đấy." Lời của Bella khiến tôi khựng lại. Mở lòng? Từ sau Tần Tranh, tôi chưa từng nghĩ đến việc yêu thêm lần nữa. Những vết thương anh để lại, dù đã lành, vẫn để lại sẹo. Tôi sợ đặt niềm tin vào ai đó, sợ lại rơi vào vòng xoáy của những lời hứa không thành. Nhưng tôi không nói gì, chỉ mỉm cười, chuyển chủ đề. Bella thở dài, lẩm bẩm, "Chị Thập Nguyệt, chị xinh đẹp, tài giỏi thế này, sao lại tự đóng cửa trái tim chứ?" Buổi tối, tôi trở về căn hộ, mở cửa sổ, để gió đêm Thượng Hải lùa vào. Thành phố vẫn rực rỡ ánh đèn, như nhắc tôi rằng cuộc sống luôn chuyển động, dù trái tim tôi có muốn dừng lại. Tôi ngồi xuống sofa, mở một chai rượu vang, nhấp một ngụm, để vị đắng nhẹ lan trên đầu lưỡi. Một năm qua, tôi đã làm được nhiều hơn những gì tôi từng mơ, đưa công ty lên một tầm cao mới, xây dựng một đội ngũ đoàn kết và chứng minh rằng tôi không cần bất kỳ ai để tỏa sáng. Nhưng trong những khoảnh khắc tĩnh lặng thế này, tôi không thể phủ nhận sự cô đơn. Không phải vì tôi cần ai đó, mà vì tôi nhớ cảm giác được yêu, được trân trọng. Tần Tranh từng là người mang lại cảm giác ấy, nhưng anh cũng là người phá hủy nó. Tôi tự hỏi, liệu trên đời này có ai đủ chân thành để khiến tôi tin tưởng lần nữa? Một tin nhắn đến, cắt ngang dòng suy nghĩ. Là Trình Dịch, "Cô Tiêu, ngày mai tôi có một buổi ăn tối với vài đối tác. Cô có thời gian tham gia không? Tôi nghĩ sự hiện diện của cô sẽ khiến mọi thứ thú vị hơn." Tôi nhìn màn hình, ánh mắt thoáng chút ngạc nhiên. Lời mời này không đơn thuần là công việc, và tôi đủ nhạy bén để nhận ra. Tôi mỉm cười, gõ trả lời, "Cảm ơn anh Trình. Hãy gửi lịch cụ thể, tôi sẽ xem xét." Tôi nhấn gửi, rồi tự nhủ, "Tiêu Thập Nguyệt, cứ thử xem. Không phải để yêu, mà để xem thế giới này còn điều gì đáng để khám phá." Buổi ăn tối hôm sau diễn ra trong một nhà hàng sang trọng bên bờ sông Hoàng Phố. Trình Dịch ngồi đối diện tôi, ánh mắt anh không rời khỏi tôi, dù cuộc trò chuyện xoay quanh các vấn đề kinh doanh. Khi các đối tác khác rời đi, chỉ còn hai chúng tôi, anh nhấp một ngụm rượu, giọng trầm, "Cô Tiêu, cô có biết cô khiến người khác tò mò thế nào không?" Tôi nhướng mày, mỉm cười. "Tò mò?" Tôi hỏi, giọng nhẹ nhàng. "Anh Trình, tôi chỉ là một người làm việc chăm chỉ, chẳng có gì bí ẩn cả." Trình Dịch bật cười, ánh mắt lấp lánh. "Cô khiêm tốn quá," anh nói. "Tôi đã nghe về hành trình của cô, từ một nhân viên bình thường đến tổng giám đốc trẻ nhất, vượt qua bao thử thách. Nhưng điều khiến tôi tò mò không phải thành công của cô, mà là ánh mắt cô. Nó vừa mạnh mẽ, vừa như giấu một câu chuyện chưa kể." Lời nói của anh khiến tôi khựng lại. Tôi nhìn anh, ánh mắt thoáng chút dao động. "Anh Trình," tôi đáp, giọng bình thản, "mỗi người đều có câu chuyện của riêng mình. Câu chuyện của tôi không có gì đặc biệt, chỉ là một hành trình tìm lại chính mình." Trình Dịch không ép tôi nói thêm, anh chỉ mỉm cười, nâng ly rượu. "Vậy thì, chúc cô Tiêu luôn tìm thấy ánh sáng trong câu chuyện của mình," anh nói, giọng chân thành. Tôi nâng ly, chạm nhẹ vào ly anh, ánh mắt không rời khỏi anh. Trong khoảnh khắc ấy, tôi cảm nhận được một tia ấm áp, không mãnh liệt như tình yêu từng có với Tần Tranh, mà dịu dàng, như ánh trăng rằm tháng 10, cái tên của tôi. Tôi không biết Trình Dịch có trở thành một phần trong cuộc đời tôi hay không, nhưng tôi biết tôi đã sẵn sàng để mở lòng, không phải vì anh, mà vì chính mình. Vài tháng sau, hợp đồng với tập đoàn của Trình Dịch được ký kết, đánh dấu một cột mốc mới cho công ty. Tôi và anh tiếp tục làm việc cùng nhau, đôi khi là những buổi họp căng thẳng, đôi khi là những cuộc trò chuyện nhẹ nhàng bên ly cà phê. Anh không vội vã, không ép buộc, chỉ lặng lẽ xuất hiện như một người bạn, một người đồng hành. Tôi chưa sẵn sàng gọi đó là tình yêu, nhưng tôi biết trái tim tôi đã bắt đầu rung động, dù chỉ là một nhịp nhỏ. Một ngày cuối xuân, tôi đứng trong hoa viên, nhìn những bông hoa anh đào rơi lả tả. Gió thổi qua, mang theo hương thơm ngọt ngào. Tôi nhớ lại Tần Tranh, Lý Khanh Khanh và cả những ngày tôi từng nghĩ mình sẽ không bao giờ đứng dậy. Nhưng giờ, tôi đã vượt qua tất cả, không chỉ để chiến thắng, mà để sống một cuộc đời trọn vẹn. Tôi lấy điện thoại, mở danh sách nhạc cũ, nơi tôi đã tạo lại từ đầu. Không còn những bài hát của Tần Tranh, chỉ có những giai điệu tôi chọn cho chính mình, mạnh mẽ, tự do,
và đầy hy vọng. Tôi nhấn play để âm nhạc vang lên, hòa vào ánh nắng xuân. Tiêu Thập Nguyệt, tôi tự nhủ, mày đã làm được. Và phía trước, ánh trăng rằm mới đang chờ mày. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện phía sau sự thật đã khép lại, nhưng hành trình của Tiêu Thập Nguyệt, từ đau thương đến đỉnh cao, sẽ còn mãi trong trái tim chúng ta. Các bạn có đồng cảm với sự mạnh mẽ của Thập Nguyệt không? Hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn và đừng quên thả tim nếu bạn yêu thích câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina kể chuyện trong chương trình kể chuyện đêm khuya. Hãy subscribe và bật chuông để đón xem những câu chuyện drama, cảm xúc tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại vào đêm khuya sau. Ngủ ngon, các bạn.